Giữa miền Bắc Thái Lan, đồi Inthanon, ngọn núi cao nhất của Thái Lan, lặng lẽ đứng giữa rừng sâu. Từ độ cao hơn 2.500m, những dòng nước mát lạnh bắt đầu hành trình của mình, chảy qua núi rừng Chiang Mai suốt hàng ngàn năm không ngừng nghỉ. Đồi Inthanon không chỉ là nóc nhà của Thái Lan mà còn là nơi khởi nguồn của nhiều con suối và dòng sông. Khí hậu mát mẻ, rừng rậm và mây núi nơi đây tạo nên một không gian rất khác, chậm rãi và yên tĩnh. Trên hành trình ấy, dòng nước đổ xuống các tảng đá rộng lớn để hình thành thác Meja, một trong những thác nước hùng vĩ nhất miền Bắc Thái Lan. Từ độ cao gần 300m, nước tuôn xuống như một tấm rèm trắng khổng lồ giữa rừng xanh. Đi xa hơn về hạ lưu, cũng chính những dòng nước ấy đã bào mòn đất đá tạo nên Pha Cho, hay còn gọi là Mae Wan Canyon. Những vách đất dựng đứng và cột đá kỳ lạ khiến nơi đây được ví như Grand Canyon của Thái Lan. Trong chuyến đi lần này, mình sẽ theo dấu dòng chảy ấy từ hẻm núi Mae Wan lên đồi Inthanon và dừng chân trước thác nước Meja để khám phá một Chiang Mai hoang sơ, yên tĩnh, nơi thiên nhiên và thời gian vẫn đang âm thầm tạo nên vẻ đẹp của riêng mình. Đẹp quá mấy bạn. Thì cái vách núi là Mae Wan này ấy, thì có cách đây cả triệu năm rồi. Thì nó hình thành từ cái đỉnh núi mà đồi Inthanon á. Thì trong tập vlog ngày hôm nay thì điểm thứ hai mình sẽ đi tới đồi Inthanon để mình khám phá cái đỉnh núi là cao nhất Thái Lan nhé. Sáng nay khi lên đây mình thấy biển mây đẹp như thế này là mình đã hoàn thành tâm nguyện là mình đi săn mây thành công ở đỉnh núi cao nhất Thái Lan. Đây quả thật là một cái thác rất là hùng vĩ ha, rất là đẹp luôn. Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh vlog của mình. Hiện tại thì mình đang ngồi ở Chiang Dao. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu một cái hành trình mới để khám phá những cái địa điểm mới lạ ở tại Chiang Mai. Thì bây giờ mình sẽ chạy từ Chiang Dao đi xuống một cái địa điểm rất là lạ, đó là Mae Wan National Park. Hứa hẹn đây là một cái địa điểm rất là đẹp và thú vị. Các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và cũng như ấn nút cái chuông để cùng mình bắt đầu chuyến hành trình này nhé. Thì bây giờ mình đã tới được cái là Mae Wan National Park. Thì giá vé vào cổng là 100 bạc, thêm 20 bạc tiền gửi xe nữa thì tổng là 120. Từ cái chỗ mà giữ xe đi xuống đây ấy, thì có một cái hồ rất là đẹp, rất là rộng. Nó ghi là Campsite Viewpoint. Thì cái chỗ mà khu vực Mae Wan này ấy, là có một cái tộc người là tộc người Karen sinh sống. Thì đây là một cái bộ tộc lớn, bao gồm cả những cái người Kayan là cổ dài, những cái người mà đeo vòng cổ mà trước đây có lần mình đã giới thiệu review ở thị trấn Pai và tỉnh Mae Hong Son đó. Thì có một cô gái người Karen. Câu chuyện này từ xưa rồi, rất là lâu rồi. Thì cô là yêu một cái anh chàng thợ săn. Thì trong một lần đi săn ấy, thì anh chàng thợ săn đó đi lên những cái ngọn núi. Thì ở đây không có thấy núi đâu hết. Thì chắc là ngọn núi phía bên này. Đây. Đó, tìm thấy ngọn núi rồi. Đó là ngọn núi của chàng thợ săn đây đó. Thì đi không biết đi săn kiểu gì, là cả tuần lễ, cả tháng sau ấy, thì cô gái này không thấy anh ta trở về nữa. Thì mình đoán là chắc là bị hổ báo ăn thịt rồi, hay bị tai nạn gì đó trên rừng. Thì mình không có biết. Thế rồi cái hàng ngày cô cứ ra ngay chỗ cái bờ này cô ngồi. Đó. Cô ngồi đây, cô nhìn qua cái ngọn núi phía bên kia. Và cô nhớ người yêu của mình. Nhớ tới mức độ mà cô khóc từ ngày này qua tháng nọ. Không biết tới bao lâu thì nước mắt của cô hóa thành một cái hồ lớn như thế này. Đó.
Bây giờ mình sẽ vô mình xem cái điểm đẹp nhất ở trong cái vườn quốc gia này, đó là cái Maiwan Canyon, tức là cái vách đá đấy, thì tiếng Thái gọi là Pha Cho. Đây là cái lối đi xuống này, thì phía trên này là cái quán cà phê. Đây là cái vách đá này gọi là Pha Cho. Đứng trên này nhìn xuống thì nó không có cao lắm, không có cao giống như vách ở Pine Canyon ấy. Thì bây giờ mình sẽ đi xuống dưới này nhá, xuống dưới tiết dưới kia luôn thì mình có thể xuống được. Còn ở Pine Canyon thì mình chỉ đứng trên này mình nhìn xuống thôi, không có leo xuống ở dưới đáy được. Hồi nãy đứng ngay chỗ kia thì chưa có thấy có rõ, nhưng mà mình xuống một xíu nữa thôi mình nhìn đây rất là đẹp. Wow, mọi người thích đứng ngay chỗ cái biển này á, phía sau lưng là background canyon rất là đẹp để chụp hình. Mặc dù cái điểm này thì nó ở xa so với thị trấn Chiang Mai, nhưng mà vẫn có rất là nhiều bạn trẻ tới đây để tham quan và chụp hình. Tại vì đường từ ngoài cổng đi vô nó rất là dễ đi, không có cần phải leo trèo nhiều. Các bạn gửi xe máy thôi đi bộ khoảng tầm 400 thước nữa là tới đây rồi, rất là dễ đi ha. Đẹp quá mấy bạn. Thì cái vách núi là Maiwan này ấy, thì có cách đây cả triệu năm rồi. Thì nó hình thành từ cái đỉnh núi mà đồi Inthanon á. Thì trong tập vlog ngày hôm nay thì điểm thứ hai mình đi, mình sẽ đi tới đồi Inthanon để mình khám phá cái đỉnh núi là cao nhất Thái Lan nhé. Thì đất đá từ cái đỉnh đồi Inthanon nó chảy xuống đây. Đó, nó dồn lại thành một cái mô đất rất là to, khổng lồ luôn, chứ không phải giống như thế này đâu. Và sau này có một cái dòng suối cũng bắt nguồn từ cái đồi Inthanon đó, thì nó chảy qua cái vách này, thì nó làm xói mòn hết và nó tạo ra thành từng cái khe hở này. Và cái thành phần của cái vách Maiwan này là từ cát và sỏi, cát và đất sét nữa. Thì cứ trải qua một hàng triệu năm như thế, thì cứ ngày nắng thì đêm thì nó lạnh đó. Thì mình học vật lý rồi, thì cứ lạnh là co, nóng thì nó nở ra, thì nó nứt ra đó. Nó cũng là nó làm cho bùn đất nó trục xuống đây đây này, mấy cái bùn đất đây. Đây là từ cái vách núi này nó chảy xuống. Và thêm một cái yếu tố nữa, đó là vào mùa mưa thì nước mưa nó làm xói mòn hết những cái vách đá ở đây. Nên cứ mỗi năm qua đi thì khi các bạn trở lại đây các bạn tham quan thì mỗi năm sẽ có một cái hình dáng khác nhau. Anh Kiểm Lâm ở đây ảnh cũng khá là dễ thương. Ở ngoài kia người ta có cái biển là cấm không được quay drone. Thì hồi nãy mình thấy một cái anh nào khác ấy, cũng là khách du lịch thôi, anh cũng lấy drone ra anh quay. Thì mình mới lại mình hỏi anh Kiểm Lâm thử là ở đây tôi có quay drone được không. Thì ảnh bảo kìa quay đi. Thì ngoài cái việc đó ra thì ảnh còn giúp một cái số du khách nữ mà không có ai chụp hình ấy, thì ảnh sẽ lại đây ảnh chụp hình giúp. Đó là cái cách mà người Thái Lan người ta làm du lịch ha. Hiện tại thì mình đang ngồi ăn tối ở một cái ngôi làng gọi là Maiwan.
ngay dưới chân núi của đồi Inthanon. Thì cái ngôi làng này á, hàng quán người ta đóng cửa hết trơn à. Thì rất là may, chỉ còn mỗi cái quán này lúc nãy mình thấy có một cái người khách, người ta giống như người nước ngoài, người ta đeo ba lô người ta đi ra. Thì mình đoán trong này là người ta bán đồ ăn nên mình vô mình hỏi thì người ta chỉ còn lại cái thịt heo áp chảo đó đây. Và mình chạy qua cái quán tạp hóa kia mình mua thêm 2 gói mì tôm nữa để có gì đói thì ăn. Thì sáng mai mình sẽ dẫn các bạn đi tham quan ở ngọn núi cao nhất ở Thái Lan, đó là đồi Inthanon. Thì hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai nhé. Thì các bạn nào mà lên đây mà tham quan đồ này kia giống như mình mà ở lại như thế này thì cũng lưu ý cái việc ăn uống nó sẽ không có được tiện lợi lắm. Hello, chào các bạn buổi sáng. Hiện tại thì mình đã lên tới cái đồi Inthanon rồi. Đi chạy cũng lâu phết. Mình chạy từ khoảng 5:30 sáng mà bây giờ tới 7:30 sáng mới lên tới đây. Thì mặc dù còn sớm nhưng mà vẫn có rất là nhiều người đã có sẵn ở đây rồi. Người ta để xe này. Ok, bây giờ mình sẽ lại bên kia mình quay cái cảnh phía trước cho các bạn xem trước. Rồi sau đó mình sẽ đi lên một cái điểm gọi là viewpoint nhé. Đây là cảnh có thể nhìn về hướng đông. Bây giờ mặt trời nó lên rồi nên nhìn nó cao và hơi chói ha. Và đây là một cái lối vào, một cái địa điểm ngắm cảnh có tên là Khmer Park. Đó, rất là nhiều xe phía bên ngoài này. Ngay chỗ này người ta để cái biển nhiệt độ là 7 độ C, rất là lạnh. Hồi nãy mà mình tháo cái bao tay ra, giờ hai cái tay nó không lạnh cống. Bây giờ mình sẽ đi bộ leo núi khoảng là 2,8 cây số nha. Mình thấy ở bên kia rất là nhiều người ta đang ngồi, nhưng mà mình phải đi thôi, đi cho nó nóng người. Bây giờ mình vừa cầm camera mà vừa run nè. Mặc dù bây giờ mình thấy là vẫn còn sớm nhưng mà cũng khá là nhiều người ta vẫn là đi leo. Phía bên này có một cái thác nước rất là đẹp thôi. Wow. Đi bộ một lúc thì có ánh nắng thì thời tiết nó cũng ấm dần lên. Thì cái đường khi mình đi trong này cũng khá là dễ đi, đường nó bằng phẳng. Thì có những cái đoạn gồ ghề quá thì người ta làm mấy cái đường lát gỗ để mình đi cho nó dễ. Thì cũng khá là ít dốc, dốc nó không có cao quá. Đây. Mỗi người ở đây ai cũng cầm một cái gậy tre, gậy Trường Sơn đó. Đây là cái đường người ta lát ván này, đi rất là dễ à. Do đây là cái rừng này á, là thuộc vườn quốc gia nên người ta có thu tiền vé, thì mỗi vé vào đây là 300 bạc và 20.000 tiền phí đi xe máy vào nữa. Nên người ta có cái kinh phí, người ta làm mấy cái điểm mà dừng chân như thế này hoặc là lát đường cho các bạn đi cho nó dễ. Đó là cái kiểu là người ta sử dụng tiền vé của mình. Bây giờ mình ra cái đoạn này thì ra khỏi rừng rồi này. Wow, phía xa xa kia là biển mây kìa. Đẹp quá. Đứng này có thể nhìn xuống cái biển mây phía xa kìa, một rừng biển mây luôn. Khung cảnh rất là đẹp, rất là huyền ảo, đẹp quá.
Wow, tới đây là cái điểm viewpoint này, rất là đẹp. Rất là đông người ha. Nói chung là view ở đây rất là đẹp, đúng là view triệu đô đây, nhìn góc nào cũng đẹp hết, quá đã luôn. Ở đây người ta muốn chụp hình biển Mai đồ này kia thì mình phải xếp hàng nhé, rất là trật tự, không có chen lấn, ai cũng tới lượt hết. Thì cái biển Mai này nó đọng lại rất là lâu, tại vì khi nào nó có gió thì nó mới thổi cái mai nó đi, còn ở chỗ này thì nó không có gió, nên từ giờ tới trưa là thoải mái chụp hình luôn. Sáng nay khi lên đây mình thấy biển Mai đẹp như thế này là mình đã hoàn thành tâm nguyện là mình đi săn mai thành công ở đỉnh núi cao nhất Thái Lan. Thì cái đỉnh Doi Inthanon này là cái đỉnh núi cao nhất Thái Lan, là cao 2.565 m. Thì trước đây thì cái núi này không phải là tên là Inthanon, nó là cái tên khác. Nhưng mà vào năm 1895 thì 1897 là vị vua cuối cùng của vương quốc Lan Na, tức là vương quốc của Chiang Mai, Chiang Rai ở đây nè, là ông qua đời. Thì ông có cái tâm nguyện là khi mà ông mất đi thì tro cốt của ông được rải ở trên cái ngọn núi này để ông biến thành thần rừng, mang cái linh hồn mình che chở cho núi non, bảo vệ khu rừng ở đây. Thì người dân sau khi ông chết thì cũng thực hiện theo tâm nguyện của ông là mang một phần tro cốt bỏ vô một cái hũ và để lên một cái miếu ở trên cái đỉnh núi này, và đổi tên cái ngọn núi này là Inthanon để tưởng nhớ về vị vua cuối cùng của Lan Na, rất gần với chúng ta vào cuối thế kỷ thứ 20, thì cách đây khoảng hơn 100 năm thôi. Ở đây có cái chị này là mặc cái áo thổ cẩm, đây là những cái người đồng bào, người ta làm công việc là tour guide. Thì lúc nãy khi mà mình vào từ trong cổng cái chỗ cái quầy service á, thì mình thấy rất là nhiều người ngồi, mình tưởng đâu người ta ngồi đó do lạnh, nhưng mà thực tế là người ta ngồi để người ta chờ những cái người tour guide này dẫn đường đi. Thì mình không biết, mình thấy lạnh quá mình tót lên đây mình chạy. Thì mình đi một lúc thì có cái anh kia anh hỏi là tour guide của mình đâu, thì mình trả lời là mình không có, thì anh bảo là phải có tour guide, thì nếu không có thì thôi đi với ảnh cũng được, thì rất là tội ha. Ở chỗ này là có một cái bông hoa rất là đẹp này đây. Phía xa sau lưng mình kia là những cái dãy núi. Thì cái ngọn núi Inthanon này nó thấp hơn cái ngọn núi cao nhất của Việt Nam mình là đỉnh Phan Xipang. Đỉnh Phan Xipang thì cao 3.147 m. Thì có một cái lịch sử hình thành chung ấy, là cái đỉnh đồi Inthanon, Phan Xipang và dãy Himalaya thì có chung một cái kiểu hình thành. Đó là trái đất của mình ngày xưa là các lục địa nó dính liền với nhau, nó không phải là từ bên này mà các bạn đi qua bên Mỹ thì các bạn phải đi tàu thôi, thì nó dính lại hết cách đây khoảng 300 triệu năm. Thì sau đó thì các mảng lục địa nó lại tách rời ra, và theo dòng chảy của đại dương thì một lần nữa nó lại dính liền với nhau lại. Thì có hai mảng lục địa lớn, đó là lục địa Á Âu và lục địa Ấn Độ. Hai mảng lục địa này va với nhau và nó vô tình nó nhô lên, tạo lên một cái dãy núi cao, rất là cao, đó là dãy Himalaya. Thì cái đồi Inthanon và đỉnh Phan Xipang của mình cũng hình thành trong quá trình này. Cho nên thì bây giờ thì hai cái mảng lục địa nó vẫn tiếp tục va với nhau, và cái dãy Himalaya nó càng ngày nó càng cao. Thì người ta thấy cái đỉnh Everest là mỗi năm nó cao khoảng 1 cm. Thì bạn nào mà có ý định là leo đỉnh Everest đi thì leo sớm đi nhé, chứ không là càng ngày nó càng cao lên thì sẽ khó leo. Thì cứ 10 năm thì nó cao lên 1 tấc, thì 100 năm thì nó sẽ cao lên cả mét. Thì cái đỉnh Phan Xipang của Việt Nam mình thì trước đây trong những cái tài liệu địa lý thì nó chỉ cao là 3.143 m, nhưng mà bây giờ người ta đo được thì nó cao hơn rồi, nó cứ cao tới là 3.147 m, tức là cao hơn 4 m so với trước đây.
Cái cảm giác trèo lên đỉnh đồi Yên Thả Non ở đây mình thấy rất là giống những cái lần mình đi leo núi ở tại Việt Nam. Mình đã leo đỉnh Tà Chị Nhù ở Yên Bái và Ngũ Chỉ Sơn ở Lào Cai. Thì khi mình lên đây mình thấy cái cảnh vật biển Mai như thế này nó rất là đẹp và không hề muốn đi xuống. Bây giờ mình sẽ dẫn các bạn vô tham quan những cái ngôi chùa ở trên đỉnh núi. Thì vé vào trong này là 100 bạc nữa. Thì người ta sẽ có cái xe túc túc như thế này sẽ đưa mình lên và đưa mình xuống. Thì cách đây cũng gần thôi, khoảng tầm là vài trăm mét thôi, nhưng mà vì đường nó dốc và người ta không có muốn cái du khách cứ thường xuyên chạy xe cá nhân ra vô á, là nó sẽ lộn xộn, nên người ta bắt buộc mình phải mua vé để đi chiếc xe túc túc này. Cảnh sắc giống như Đà Lạt vậy, nhìn có mấy cái đầu hoa, đồ cỏ phía trên kia là một cái tháp kìa, đây này nữa. Thì cái này ấy, theo tiếng Thái gọi là Chedi. Thì những cái bảo tháp này thường là nơi bỏ những cái xá lợi Phật ở trong đó. Ở đây có một cái group du lịch và có một cái hướng dẫn viên. Thì hướng dẫn viên chị đang trình bày cho mấy người khách Tây này bằng tiếng Anh. Thì cho những bạn nào mà không có đi tự túc như mình ấy, mà muốn đi theo tour thì cũng rất là dễ. Các bạn có thể mua tour ở trên cây Lúc hoặc là đăng ký những cái nhà tour ở dưới thị trấn Chiang Mai vậy. Thì hình như giá mỗi tour như thế này là 1.200 bạc. Và người ta sẽ đón các bạn ở tại khách sạn vào lúc mà 7 giờ sáng và đi lên đây. Thì từ dưới đó lên đây là 100 cây số thì chạy khoảng chừng 2 tiếng. Thì 9 giờ thì các bạn sẽ lên tới đây. Và người ta sẽ trả các bạn về lại thị trấn Chiang Mai vào lúc 5 giờ chiều. Mấy hôm nay ở Chiang Mai vào thời tiết rất là đẹp, bầu trời trong xanh. Buổi sáng bây giờ là bắt đầu nó mát rồi, có nắng ấm rồi, nó không còn lạnh giống như buổi sáng sớm hoặc là buổi đêm. Và buổi đêm khoảng tầm 5 giờ chiều trở đi mà mình chạy trên những cái đường đèo ấy để mình về khách sạn thì nó rất là lạnh. Nếu mà không đeo bao tay ấy, thì cái tay mình sẽ bị cóng luôn. Ở đây rất là xịn ha. Cho những ai mà không đi leo thang bộ được thì người ta có cái thang máy này, đứng lên đây là chạy tích lên trên đỉnh này luôn. Còn không thì phải đi bộ như thế này giống như mình. Bây giờ mình đã lên một cái ngôi chùa màu tím rất là đẹp ha. Thì cái ngôi chùa màu tím phía sau lưng mình đây là một ngôi chùa để thờ một vị thần là thần mưa. Thì trước đây thì cái khu vực ở Chiang Mai này ấy, thì người ta rất là khô hạn và người ta lập thành một cái đền thờ như thế này để cầu mưa về. Thì quả nhiên sau khi mà người ta xây dựng nên cái đền thờ này thì bất chợt mây đen ùn ùn kéo tới và người ta nổi một cái trận là cơn mưa rất là to, và người ta tin rằng vị thần mưa đã về trú ngụ ở trong ngôi đền này. Bên kia thì là một cái chùa khác đối diện với nhau luôn, các bạn thấy này, đối diện cái chùa tím nhìn rất là cân xứng. Thì mình cũng không biết cái ngôi chùa bên kia thì người ta thờ cái gì nữa. Thì do sáng nay mình cũng không có nhiều thời gian đâu, nên mình chỉ đi sơ và quay sơ cho các bạn ở trên này thôi. Thì nếu các bạn nào mà có dịp lên đây thì có thể là đi theo những cái hướng dẫn viên, họ sẽ giới thiệu và dẫn các bạn đi kỹ càng hơn. Và bây giờ mình sẽ tranh thủ mình đi những cái địa điểm đẹp hơn. Và đối với mình ngày hôm nay ở tại đồi Yên Thả Non thì mình đã săn được một cái biển Mai rất là đẹp. Đó là một cái điều mình đã thỏa mãn rồi. Thì xung quanh đây là người ta bán những cái đồ ăn này, gà nướng, rồi xúc xích đồ này kia, mùi đồ ăn rất là thơm. Thì lúc nãy trên cái đường đi tới đây thì mình đã ghé mình ăn rồi. Một dĩa cơm với cái giá là 40 bạc và uống cà phê với cái giá là 25 bạc. Thực sự là cái đồ ăn ở đây người ta bán rất là rẻ. Và cái nhịp sống ở đây mình thấy họ rất là chậm và sống bình dân. Người ta không có ham muốn là kiếm tiền nhiều, người ta cứ sống tành vậy. Nên mình cảm giác nó rất là thoải mái. Đây là cái lối vào nha.
thì ngay bên này là cái chỗ để xe hơi nè. Xe máy thì mình để xuống dưới kia. Khi sáng sau khi mình tham quan cái đồi Inthanon thì mình có giữ lại cái vé vào cổng. Thì khi tới cái thác là Maya này thì mình show cái vé này ra cho người ta, thì cái anh bảo vệ đó anh cho mình vào luôn, mình không có phải mua vé mới. Thì cái bạn nào mà đi tham quan 2 điểm giống như mình là đồi Inthanon và thác Maya thì nhớ giữ lại cái vé này để mình sử dụng lại nhé, nó sẽ đỡ tốn 300 bạc. Đường đi cũng khá là dễ. Thì từ ngoài cổng mình đi xe máy vào trong này thì khoảng là 5 cây số. Thì từ cái chỗ mà để xe máy lúc nãy mình quay cho các bạn xem đó, đi tới cái chỗ mà có thể nhìn thấy cái thác Maya này thì khoảng tầm là 5-7 phút thôi, rất là nhanh và đường rất là dễ đi. Thì có nhiều em bé hay là người già, người lớn tuổi thì đều có thể đi được, đường rất là dễ, đi như không à. Đây quả thật là một cái thác rất là hùng vĩ ha, rất là đẹp luôn. Các bạn nhìn thấy bầu trời xanh và ở dưới là thác trắng rất là đẹp. Ở đây mình thấy cái con suối Maya này nó cũng khá là dân dã. Tại vì mọi người Thái Lan người ta mang đồ ăn, người ta trải chiếu ra đây người ta ăn nè. Đó, vui không? Thì ăn xong thì mình sẽ dọn dẹp và cúng ra ngồi kia mình bỏ thùng rác ha. Thì nói một chút về cái thác nước Maya này. Thì thác nước này là cao là 250 m. Thì trước khi mà người ta quy hoạch cái thác nước này để nằm trong cái vườn quốc gia đồi Inthanon thì cái thác nước này đã từng là cái thác nước hùng vĩ, hoành tráng nhất ở miền Bắc Thái Lan. Thì có một câu chuyện là kể rằng là ngày xưa thì có một người con gái tên là Maya và có cái hôn ước với một cái chàng trai là Mepon. Thì hai người hứa hẹn với nhau là khi mùa lúa chín sẽ tổ chức đám cưới. Có nghĩa là khi nào lúa chín thì bán lúa thì mới có tiền làm đám cưới được. Đó là cái thực tế. Người ta kể câu chuyện rất là đời thường. Thì chả may cái chàng Mepon đi qua cái làng bên cạnh thì gặp tai nạn và chàng mất đi. Thì nàng Maya này mới buồn lòng, ngày nào cũng ra cái khu vực cái bờ suối này để ngồi nhớ thương cái người chồng chưa cưới của mình. Thì bỗng một hôm trời nổi sấm chớp và trút một cơn mưa tầm tã. Thì sau cơn mưa người dân làng không thấy nàng Maya đâu hết và lại nghe thấy cái tiếng nước chảy ở cái phía này, nên người ta đoán rằng nàng Maya đã hóa thân thành cái dòng suối, nên người ta đặt cái tên của nàng cho cái dòng suối này. Thì Maya không những là một trong số những cảnh đẹp ở miền Bắc Thái Lan mà nó còn là biểu tượng của sự chung thủy và đợi chờ trong đợi chờ vô thời hạn. Thì người ta nói rằng những cặp đôi mà yêu nhau thì khi dắt tay nhau lên cùng nhau ngắm suối Maya thì sẽ hạnh phúc với nhau trọn đời. Vừa rồi là toàn bộ hành trình của mình ở tại Chiang Mai với những địa điểm cực kỳ đẹp mà ít người biết tới. Thì hiện tại mình đã về lại cái chỗ bến xe Chiang Mai để mình bắt cái chuyến xe về lại Bangkok. Thì ngồi ở bên kia nó ồn quá, mình không có tập trung nói được cho các bạn nghe nên mình chuyển qua đây. Thì nó hơi có chói nắng một tí nhưng mà bù lại một cái thì nó yên tĩnh. Thì tổng các chi phí của mình thì mình sẽ tổng hợp lại, thì mình sẽ để ở đây để các bạn tham khảo trong vòng 3 ngày 1 đêm. Và tổng quãng đường mình đã đi thì mình ấn chừng thì cũng khá là dài,
thì có lẽ là ít nhất là khoảng tầm 500 cây số là bằng từ Hội An đi vào trong Nha Trang. Thì đối với những cái địa điểm mà mình đã đi qua ấy, thì đều có cái tên bắt đầu bằng chữ Me, ví dụ như Me Win, Me Wan hay là Me Pang. Thì như trong tập vlog trước thì mình đã giải thích là Me có nghĩa là con sông. Tuy nhiên khi mà tối hôm qua mình đang ăn cái thịt heo mà áp chảo ấy, thì các bạn mà nữ chủ quán vẫn gọi là Me Ban Sư, có nghĩa là mẹ ơi bán đồ. Thì mình hiểu thêm một cái nghĩa nữa là Me còn có nghĩa là mẹ. Thì trong tiếng Việt của mình thì đa số mọi người sẽ gọi là mẹ, ví dụ như là Bà Mẹ Việt Nam hoặc là bài hát Lòng Mẹ của nhạc sĩ Y Văn. Thì dân miền Nam thì người ta sẽ gọi là má. Thì có một số tỉnh vùng miền ở miền Bắc thì mình gọi là U nữa. Thì miền Trung thì mình gọi lẫn lộn là mẹ với má. Như bản thân mình thì mình gọi là má. Có một số vùng miền ví dụ như Nghệ An hoặc là Huế thì người ta nói trại lại của cái từ má với mẹ thành là mẹ hoặc là mạ. Ui chao cha mạ ui, đó là cái tiếng ở ngoài kia người ta nói, nghe rất là dễ thương ha. Thì như trong gia đình của mình thì bên phía đằng ngoại thì có một số anh chị người ta không gọi mẹ, không gọi là má mà người ta gọi là me. Thì cái từ me của Việt Nam mình bắt nguồn từ là tiếng Pháp, trong cái từ là mẹ ré đó. Thì ngày xưa thì khi thực dân Pháp đô hộ thì có một số gia đình có điều kiện thì người ta gửi con cái sang Pháp để học những cái ngành giống như là kỹ sư cầu cống, tức là kỹ sư cầu đường bây giờ, hoặc là bác sĩ. Riêng chỉ có một trường hợp đặc biệt, đó là công tử Bạc Liêu Trần Trinh Huy. Thì ông không sang, ông không học hành gì hết, thì ông chỉ học là lái trực thăng và đi nhảy đầm. Sau này ông về ông nói ông già là cha ơi mua cho con một cái máy bay trực thăng để con chở bà đi thăm ruộng đó. Và sau này những cái người đi học ở Tây về, người ta áp dụng cái lối giáo dục theo kiểu phương Tây, và ở nhà thay vì gọi cha mẹ thì người ta gọi là ba mẹ. Thì đó là một chút kiến thức hạn hẹp của mình về tiếng Việt. Bạn nào có thể bổ sung thêm thì để lại dưới phần comment nhé. Và lạ lùng thay, những cái vlog nào mình dốc hết ruột gan ra để mình nói về lịch sử và văn hóa thì lại rất là ít view. Các bạn có thể ủng hộ mình bằng cách đơn giản nhất là ấn nút like video cũng như ấn nút đăng ký kênh, share cho người thân và bạn bè nữa để mọi người cùng biết tới kênh của mình thì càng tốt. Cảm ơn các bạn đã xem tới đây. Bye bye và hẹn gặp lại.